Ví dụ như là công nghệ cập nhật hơn, kỹ thuật tiên tiến hơn thì không biết là trường mình là có những cái hoạt động gì để nắm bắt được cái cơ hội và để cho các em ra đời đỡ bỡ ngỡ không ạ? Thế để đáp ứng và phục vụ được tốt cho cái việc giảng dạy, để đào tạo cho một cái thế hệ sau ra làm nghề cho nó vững chắc, thì với trung tâm nhà trường đã có cái đáp ứng kịp thời để theo kịp cái xu thế chung, đó là cái cách mạng văn hóa nó thay đổi thì cách mạng khoa học kỹ thuật cũng thay đổi theo. Xe máy nó cũng không nằm khỏi cái vấn đề đó, xe máy nó cũng hàng ngày được cải tiến, hàng tháng được cải tiến, các chủng loại xe được cải tiến, thế hệ xe dần dần được nâng cấp. Trước đây từ cái hệ thống đánh lửa thông thường thì bây giờ hệ thống đánh lửa nó khác hoàn toàn. Trước đây động cơ nó chỉ là động cơ đốt trong bình thường làm mát bằng không khí, bây giờ nó làm mát bằng các cái loại hiện đại hơn, cưỡng bức như quạt gió, nhưng làm mát bằng dung dịch. Hệ thống phanh trước đây là phanh cơ bình thường, bây giờ nó là phanh đĩa thủy lực, rồi lại nâng lên phanh ABS chống bó cứng vân vân. Thì để tiếp cận được với những cái đó thì nhà trường cũng đã đầu tư trang thiết bị, máy móc, thiết bị, cố gắng đáp ứng được sát cái yêu cầu thực tế để cho anh em nắm bắt được. Chẳng hạn như về hệ thống phun xăng điện tử, không? Hệ thống phun xăng điện tử thì hiện nay các hãng xe hiện nay đang ở Việt Nam làm đều được trang bị hết phun xăng điện tử. Thì nhà trường cũng đã có trang bị gần như là đầy đủ các cái chủng loại xe đó, trang bị cả máy móc, thiết bị đo chuẩn đoán mã lỗi vân vân để hướng dẫn cho anh em biết đó, để tiếp cận được và sau này có thể về để thực hiện những cái việc mà sửa chữa về sau này.